cái cong gồm hai màu xanh và đen của S10 Lite với màn hình lớn là 6.7. Màn hình Super AMOLED cộng với công nghệ màn hình là Infinity Roll. Ở phía sau gồm bộ 3 camera, có cho 7 camera macro để chụp toàn cảnh từ 3 đến 5 cm. Mắt nét cực kỳ tốt, đa nhiệm tốt với bộ nhớ trong 128GB hỗ trợ RAM 8GB, cùng trang bị dung lượng viên lớn là 4500mAh/giờ, hỗ trợ cho mình sạc nhanh 25W.